Cái chèm này. Hả? Quay chưa? Quay mà. Kéo thao để phá vậy. Kéo thao. Anh lần nào ông cũng thất bại. Tôi nói nó dẫn đầu của ngồi đeo đi. Đủ gì mà ông vẫn chạy lại bắt lên trời. Em cầm này. Trời, ai rồi? Cái con bự rồi. Cái gì kỳ trời. Gì lăn lộn ghê hả? Mới dính lửa cả thằng lóc nha. Rút lên rút lên. Mà không lương nó mà đứt dây liền. Rồi nữa ai nữa. Ô. Trời. Giữ coi cá lóc nghe, coi cá lóc nghe. Cá lóc. Cá lóc nghe. Quá. Bật bỏ dưới trời. Mới đi khi đó người ta coi hết rồi. Coi hết rồi phải lên ai coi nữa. Con nào chịu nổi nha. Hả? Kiểu đó con nào chịu nổi nha. Không Cái dính gì đâu cũng có cũng mạnh tét đâu. mày. Tại vì nó không có mồi nữa nên nó bắn mạnh lên thôi. Nước còn cạn luôn kìa. Đó, giữ. Khủng quá khủng ơi, quá tuyệt vời. Nãy giờ tôi canh chú rồi nghe. Gửi luôn đi. Nãy giờ tôi canh chú lắm rồi đó Trời. kia. Quá khủng nè. Nhỏ luôn. Một anh phi quá khủng. À, thấy chưa? Nãy giờ nghiệm đó, nãy giờ đó. Đấy, cũng vậy chứ bộ. Ai. Trên này chứ an toàn rồi đó. Nãy giờ tôi canh nè. Thả đi kìa. Nó bự dưới tà chứ.
Trên lại. Còn nha con ơi. Cái con lại lấy lại cây. Thành cái cây. Giật quá giật kìa. Lần này em dính là cái câu à, cái câu. Cây cũng cái trời. Thôi luôn nha. Nghĩ. Kìa cần kia ăn kìa. Kìa cần bia. Bia cho nó trời ơi. Ăn nữa kìa. Trời ơi trời. Con bọng nó cũng được cái. Chỉ con cá rô à. Xíu nè mang đi em ha. Lúc chưa. Anh chỉ săn cá bự thôi em. Anh có đò đó. Anh chỉ săn cá bự thôi em. Anh nói là anh săn cá bự thôi. Yeah. Anh săn cá bự thôi. Một em lôi phao đi. Lôi. Cái lọc nữa. Đây nó mát mẻ đến chỗ kia hầm chết. Nè, chỗ nãy vừa ban đầu mình đi đó. Giờ đó những phần nó gần đường nữa, rồi trời trưa bữa nó chưa nắng. Kinh khủng. Ở đây nó thoáng, nó gió nè. Nó có nước nhiều. Tắm cũng được nữa nè. Thì anh ta đang tắm kìa. Đó. Cái dính ra bỗng ơi. Cái chốt gì mà. Ê! Dính nữa kìa, dính nữa. Ô, quả dốc bự ta. Chốt bự. À, lấy luôn. Vô mặt. Coi vô trời ơi trời. Ôi trời. Trời ơi. Cá bự đó trời. Thả vô. Bự đó. Lúc rồi kìa. Trời ơi. Đừng đâu bự lắm. Gì cũng bự rồi. Ngon quá gì nữa. Phất rồi không ơi, lại tới đây Phất rồi. Ê kìa. Xem đây. Ê bự nữa á. Bự. Cái đó nhỏ vậy đó thầy. Ngày tôi cũng lên khoảng 2 đô. Lưỡi nó nhả thành nhiều nè. Chiều nay vô coi bên YouTube.
đêm hôm không có lực xem nhưng mà có lực thấp nha. Cũng có xemแต่không để ý, ví dụ như nó xem 1-2 lượt gì đó, nhưng mà cái thằng vô xem là nó sấp luôn. Còn nó chửi tôi nó ấy như vậy à. Chưa? Rồi. Nó bự dáng gán khí thế. Không. Thức kia dính rồi đó. Ê, trời ơi. Trời ơi. Trời ơi. Má cá rồi. Thử mấy cái mồi mà dễ làm. Kìa, đỡ kìa, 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 lúc đó kìa. Hay, bây giờ thấy không, thấy không? Lợi hại quá đi. Thấy không? Đưa ra ngoài hiện máy chụp lại chụp. Dời số cá bên kia để cho nó. Dời Không, cận kia kia chết nó. Trời ơi, nó vuột rồi cha ơi. Ấy rồi. Nãy nó nhả ra rồi. Ông dịch kêu nó tét môi mày ăn cá. cá bự. Không, để vỏ nó cũng bột bằng đó. Kìa. Ôi chắc chiều gió nước này lại tăng. Đấy. Nó cá bự hả? Gần đó tôi để nguyên nhỏ nè. Nhỏ cuốn cho lát. Thầy bảo gì cái giờ Linh là thầy cái đòi về không à. Ê, chụp cái sọt cá cái coi.